Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 139, ngay khi một đội quân hùng mạnh đi tới để bảo kê cho Diệp Phàm thì đúng vào lúc đó, ba tên sinh vật thái cổ lại xuất hiện. Tiếp theo, mấy con sinh vật thái cổ này liền nói cho mọi người biết sắp tới toàn bộ nhân tộc sẽ bị diệt vong, thời kỳ của thánh địa sắp kết thúc. Thế nhưng, mấy vị đại năng của nhân tộc cũng không chịu để mấy tên kia võ mồm. Ngay lập tức, bọn họ liền cất lời phản kháng. Tuy nhiên, sau một tràng võ mồm thì ba tên sinh vật thái cổ lại bỏ đi trước sự ngỡ ngàng của mọi người. Mặc dù vậy, tất cả cũng không khỏi lo lắng. Điều này cũng bởi sinh linh thái cổ rất mạnh, nó có thể so với thánh nhân viễn cổ, nếu xuất thế thì thiên hạ có thể đại loạn. Đến đây, tất cả dừng giao chiến, Tây Vương Mẫu liền mời mọi người rời khỏi võ đài và trở lại thánh điện để cùng nhau bàn luận. Tại cung điện, một lần nữa đám người từ các giáo lại muốn bắt Diệp Phàm. Tuy nhiên, có đội quân hùng hậu bảo vệ, anh Diệp lần này bất tử. Xong xuôi, mọi chuyện đã được giải quyết, tất cả lại cùng nhau rời đi. Thế nhưng trước khi Diệp Phàm cáo từ, mấy người Cơ gia thì Cơ Tử Nguyệt lại đòi đi theo. Mặc dù vậy, nói gì thì nói, Diệp Phàm nhất định không thể để Cơ Tử Nguyệt đi cùng, vì nơi mình đi sau này sẽ rất nguy hiểm. Nghe Diệp Phàm nói vậy, Cơ Tử Nguyệt trên mặt liền hiện lên một nét buồn bã. Nhìn cô nàng như thế, nam chính của chúng ta phải ngay lập tức an ủi. Thế nhưng, khi Diệp Phàm muốn lấy Hắc Hoàng và Lý Hắc Thủy ra làm lá chắn, thì hai huynh đệ tốt, người thì bị lạng tai, người thì lấy chân che mặt, đúng là huynh đệ tốt mà, thân ai người nấy lo. Mặc dù vậy, Cơ Tử Nguyệt vẫn phải chịu trước cái mồm dẻo kẹo của Diệp Phàm và đành chấp nhận phải từ biệt nhau ở đây. Cứ thế, tất cả cùng nhau rời đi đến vùng đất mới. Mục tiêu tiếp theo của Diệp Phàm lần này sẽ là Trung Châu, nơi mà anh ấy sẽ rèn luyện bản thân mình. Thế nhưng, chuyến đi này chỉ có một mình Diệp Phàm mà thôi. Điều này cũng bởi Trung Châu là một nơi vô cùng nguy hiểm. Trước chuyến đi xa này, Diệp Phàm đã giao Tiểu Niếp Niếp cho Lý Hắc Thủy và Hắc Hoàng chăm sóc. Sau khi xong việc ở Trung Châu sẽ quay lại. Thời gian trôi qua, không lâu sau, Diệp Phàm đã xuất hiện ở tại một nơi hoang vắng. Nơi đây tràn đầy xương khô cùng khí tức hắc ám. Mặc dù vậy, đây vẫn là vùng đất thuộc về Đông Hoang. Thế nhưng, ngay khi Diệp Phàm đi được vài bước, thì từ đâu mấy tên sát thủ thần triều bịt mặt lại bất ngờ xuất hiện, rồi đột ngột lao về phía Diệp Phàm. Nhận thấy nguy hiểm, Diệp Phàm ngay lập tức lấy ra cây kiếm vàng rực. Chớp mắt sau, chỉ thấy anh ấy đã lao về phía đám sát thủ kia và cùng bọn họ giao chiến. Trong tích tắc ngắn ngủi, Diệp Phàm đã tung ra hàng trăm lưỡi kiếm về phía đối thủ của mình, khiến đám sát thủ từng tên bị đánh văng. Càng chiến, Diệp Phàm cùng đám sát thủ lại giao chiến càng quyết liệt hơn. Trong tay anh ấy, ánh kiếm vàng rực không ngừng bạo phát. Mỗi kiếm đánh ra, anh ấy lại tiễn một tên về chầu ông bà. Đám sát thủ bịt mặt yếu ớt cũng bị anh ấy hành cho ra bã. Càng chiến, Diệp Phàm lại càng thể hiện sự mạnh mẽ của mình. Tốc độ cùng chiến lược, toàn bộ Diệp Phàm đều mạnh hết. Bởi vậy mà chỉ trong ít phút ngắn ngủi, mấy tên sát thủ của thần triều đã bị Diệp Phàm lấy mạng gần hết. Tuy nhiên, đám người kia lại dí Diệp Phàm đến cùng. Đến đây, Diệp Phàm lấy ra chiếc đỉnh vàng rực, ngay sau đó là màn dùng đỉnh đập người. Nháy mắt, từ trong tay anh ấy, chiếc đỉnh nhỏ đã bay với tốc độ kinh người và đập lên thân thể đám người kia, làm bọn chúng hét lên từng tiếng đau đớn. Càng chiến, hai bên lại càng ngày càng quyết liệt. Cuối cùng, chỉ thấy Diệp Phàm lao đi với tốc độ xé gió, một kiếm một đỉnh đập bay hàng chục tên sát thủ, khiến thân thể bọn họ nổ tung và bay lên không trung. Thế nhưng, ngay khi sát thủ thần triều bị dẹp thì đám người nhân thế gian đã liền có mặt và ra tay với Diệp Phàm. Nhất thời, thân hình một nữ nhân bay lên trời cao. Ngay sau đó, cô ta liền tung ra sát chiêu về phía Diệp Phàm, khiến nam chính của chúng ta phải lập tức né tránh. Sau một hồi giao chiến, nữ nhân kia vung tay, từ trên trời cao, hàng loạt công kích như mũi tên từ trong hư không lao thẳng về phía Diệp Phàm. Đối diện với nó, trường thương trong tay xuất hiện, Diệp Phàm lạnh lùng đón từng đòn công kích như mũi tên phóng về phía mình. Cứ thế, một cuộc chiến gay cấn lại tiếp tục diễn ra. Tuy vậy, cho đến cuối cùng, đám người kia vẫn là quá yếu so với Diệp Phàm. Kết cục, tất cả bọn sát thủ đều phải bỏ mạng ở tại nơi này. Còn Diệp Phàm, anh ấy phá được vòng vây xong thì lập tức theo dõi hành tung của đám sát thủ để tìm hang ổ của bọn chúng và ra tay tiêu diệt. Và liệu rằng chuyến đi này, Diệp Phàm sẽ gặp những nguy hiểm gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!